Công chúa Mãn Thanh thành gián điệp Nhật Bản. Hồ sơ mật xuyên đảo Phương Tử. Đây là lật mở hồ sơ mật studio, nơi những bí ẩn được thắp sáng trở lại. Bắc Kinh, một buổi sáng mùa xuân năm 1948, trời xám xịt. Tại sân sau một nhà lao ẩm ướt, một tiếng súng khô khốc vang lên. Một người tù vừa bị hành quyết, hồ sơ ghi vắn tắt tội danh phản quốc. Nhưng chỉ vài năm trước đó, người tù ấy từng là gương mặt trang bìa của báo chí Đông Á. Bà được tung hô là công chúa Mãn Thanh, Joan of Avery của phương Đông hay Mata Hari châu Á. Tên trong bản án là Kim Bích Huy, tên Nhật là Kawashima Yoshiko, xuyên đảo Phương Tử. Tên khai sinh là ái tân Giác La Hiển Dư, dòng dõi hoàng tộc nhà Thanh. Một người con ba cái tên, ba cuộc đời bị giằng xé. Từ cành vàng lá ngọc, tại sao bà lại trở thành một nữ gián điệp khét tiếng tàn độc, để rồi nhận lấy cái kết bi thảm nơi pháp trường? Chào mừng các bạn quay trở lại với lật mở hồ sơ mật studio. Câu chuyện hôm nay về xuyên đảo Phương Tử không phải để dán nhãn anh hùng hay kẻ phản bội cho gọn. Chúng ta sẽ cùng lật mở hồ sơ để nhìn xem một con người khi bị cuốn vào cơn lốc xoáy của lịch sử đã lạc lối và trả giá như thế nào. Liệu một người không có quyền tự quyết số phận từ khi sinh ra có hoàn toàn chịu trách nhiệm cho bi kịch của chính mình? Hãy giữ câu hỏi đó trong đầu khi chúng ta bắt đầu quay ngược thời gian. Xuyên đảo Phương Tử sinh năm 1907 tại Bắc Kinh, tên thật là Ái Tân Giác La Hiển Dư, con gái thứ 14 của Túc Thân Vương Thiện Kỳ. Sinh ra trong nhung lụa, nhưng bà chào đời đúng vào lúc hoàng hôn của triều đại Mãn Thanh. Năm 1911, cách mạng Tân Hợi nổ ra, nhà Thanh sụp đổ, cả một trật tự vĩnh viễn bỗng chốc vỡ vụn dưới chân cô bé 4 tuổi. Để cứu vãn vương triều, cha của Hiển Dư đã thực hiện một nước cờ tuyệt vọng, đó là gửi cô cho người bạn Nhật Bản là xuyên đảo Lãng Tốc làm con nuôi. Đây không phải là nhà nuôi hộ mà là một phép thử chính trị. Cô bé Hiển Dư trở thành xuyên đảo Phương Tử, một con cờ hoàng tộc trong tay người Nhật. Tại Nhật Bản, phía sau cánh cửa ngôi nhà của cha nuôi là một tuổi thơ đầy bóng tối. Nhiều tài liệu lịch sử và chính lời kể của bà sau này đã ám chỉ sự lạm dụng, những tổn thương sâu sắc cả về thể xác lẫn tinh thần mà bà phải chịu đựng từ chính người cha nuôi này. Những tổn thương đó đã dẫn đến một sự bùng nổ. Năm 17 tuổi, sau một lần tự sát bất thành, Phương Tử bước vào tiệm cắt tóc, cạo sạch mái tóc đen dài và tuyên bố: "Tôi vĩnh viễn không làm phụ nữ nữa." Bà khoác lên mình bộ âu phục nam giới, tập cưỡi ngựa bắn súng và học cách cư xử như một người đàn ông. Đó là cách bà tạo ra lớp vỏ bọc để bảo vệ mình khỏi thế giới tàn nhẫn, nhưng cũng là bước đầu tiên đẩy bà vào con đường không thể quay đầu. Để thực sự hiểu vì sao xuyên đảo Phương Tử lại được mệnh danh là Mata Hari phương Đông, chúng ta phải rời Nhật Bản để đến với Thượng Hải vào những năm 1930. Thượng Hải ngày ấy được gọi là thành phố ma quỷ. Đó là nơi ánh đèn neon không bao giờ tắt, nơi nhạc jazz quện với khói thuốc phiện và cũng là thánh địa của gián điệp quốc tế. Giữa thế giới hỗn mang ấy, xuyên đảo Phương Tử như cá gặp nước. Khác với những nữ điệp viên thường dùng nhan sắc để quyến rũ, Phương Tử chọn lối đi riêng, đó là giả trai. Tại các sòng bạc lớn hay hộp đêm sang trọng như đại thế giới, người ta thường thấy một chàng công tử điển trai mặc âu phục phẳng phiu, tay kẹp điếu thuốc. Chàng trai ấy hào hoa, chịu chơi, nói trôi chảy tiếng Nhật, tiếng Trung và tiếng Anh. Bảo khoác vai bá cổ sĩ quan Nhật, cùng ly với chùm xã hội đen, len lỏi vào những chốn ăn chơi chỉ dành cho nam giới để moi móc những bí mật quân sự tối mật mà không nữ nhi thường tình nào tiếp cận được. Nếu bạn thấy những chi tiết về cuộc đời kỳ lạ của xuyên đảo Phương Tử đang cuốn hút bạn, hãy tặng ngay cho video này một like nhé! Sự ủng hộ của các bạn là động lực lớn để lật mở hồ sơ mật studio tiếp tục đào sâu vào những tàng thư lịch sử này. Nào, quay trở lại với câu chuyện của xuyên đảo Phương Tử. Xuyên đảo Phương Tử là người không chỉ biết nghe lén, mà bà còn là bậc thầy của tâm lý chiến. Điệp vụ táo bạo nhất chính là cuộc bắt cóc tự nguyện cựu hoàng Phổ Nghi để dựng lên Mãn Châu Quốc. Năm 1931, để ép Phổ Nghi rời Thiên Tân về Mãn Châu, Phương Tử đã dùng đến nỗi sợ hãi. Giai thoại kể rằng bà đã bí mật gửi bom thư, thậm chí là thuê người ném rắn độc vào phòng ngủ của Hoàng hậu Uyển Dung để gieo rắt sự kinh hoàng. Bà thì thầm vào tai họ: chỉ có người Nhật ở Mãn Châu mới bảo vệ được Hoàng thượng. Kết quả, Phổ Nghi đã phải trốn trong cốp xe, vượt chốt kiểm soát trong đêm đông để bước vào cái bẫy đã giăng sẵn. Chưa dừng lại ở đó, đôi tay của nữ điệp viên số 1 này còn nhuốm màu bạo lực trong sự biến Thượng Hải năm 1932. Chính Phương Tử đã thuê lưu manh tấn công tu sĩ Nhật để tạo cớ cho quân đội Nhật nổ súng. Trong khi Thượng Hải chìm trong biển lửa,
Người ta đồn rằng Phương Tử ngồi trong phòng khiêu vũ, mặc quân phục, lạnh lùng quan sát thành phố bốc cháy qua ly rượu vang. Lúc này, bà ta không còn là công chúa, bà ta đã thực sự trở thành một phần của cỗ máy chiến tranh tàn khốc. Đỉnh cao quyền lực của bà là khi được Nhật phong làm tư lệnh An Quốc quân với khoảng 5.000 lính. Bà cưỡi ngựa mang kiếm, xuất hiện như một Joan of Arc trên các mặt báo tuyên truyền. Nhưng quyền lực của một kẻ làm tay sai cũng chỉ là ảo giác, giống như thuốc phiện mà bà ngày càng nghiện nặng để quên đi những cơn đau thể xác. Khi giá trị lợi dụng cạn kiệt, bà bắt đầu tỏ thái độ bất mãn vì Nhật Bản không thực sự giúp phục hưng nhà Thanh. Người Nhật lập tức vứt bỏ bà. Từ một điệp viên hét ra lửa, bà trở thành kẻ bị ghẻ lạnh, sống lay lắt những tháng ngày cuối cùng tại Bắc Kinh trong men rượu và thuốc phiện. Trước khi đến với bản án tử hình, bạn nghĩ sao về hành động của xuyên đảo Phương Tử? Là sự tàn nhẫn đáng trách hay là sự vùng vẫy tuyệt vọng của một người muốn khẳng định mình? Hãy để lại ý kiến của bạn ngay dưới phần bình luận. Năm 1975, Nhật đầu hàng, xuyên đảo Phương Tử bị bắt. Phiên tòa xét xử bà là một bi kịch về bản sắc. Luật sư bào chữa rằng bà là người Nhật nên phải xử như tù binh chiến tranh. Nhưng tòa án phán quyết, bà sinh ra là người Trung Quốc, mang dòng máu Trung Quốc nhưng lại phục vụ kẻ thù. Và bản án cuối cùng là tử hình vì tội hán gian. Ngày 25 tháng 3 năm 1948, phát súng kết liễu cuộc đời 41 năm đầy sóng gió của nàng công chúa Mãn Thanh. Thi thể bà được một nhà sư Nhật mang đi hỏa táng. Một kiếp người bắt đầu ở Lầu Son Bắc Kinh, phiêu bạt qua Nhật, Mông Cổ, Thượng Hải, để rồi kết thúc lạnh lẽo nơi pháp trường và gửi nắm tro tàn nơi đất khách. Nhìn lại cuộc đời xuyên đảo Phương Tử, ta thấy một bài học đắt giá. Bà đã bị lôi vào những giấc mơ lớn của người khác từ khi còn nhỏ, để rồi cả đời lạc lối trong câu hỏi mình là ai. Đừng vội giao toàn bộ cuộc đời cho tham vọng của người khác, dù nó được gói bọc đẹp đẽ đến đâu. Hãy giữ lại sự tỉnh táo để sống cuộc đời của chính mình, chứ không phải là một vai diễn trong kịch bản của lịch sử. Cảm ơn các bạn đã cùng lật mở Hồ Sơ Mật Studio đi hết tập hồ sơ đầy ám ảnh này. Nếu video này mang lại cho bạn những kiến thức thú vị, đừng quên nhấn đăng ký và bật chuông thông báo. Đây là cách tốt nhất để bạn không bỏ lỡ những bí ẩn lịch sử tiếp theo. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại!